Đây là chú bế con. Trời ơi cưng quá. Đừng có trêu đấy, đừng có trêu. Hello anh chị. It's very good actually. So especially I feel that my wife, you know, you guys have given the best service, you know, very professional. And I think it's very meaningful for us as well. The photos taken, I saw it, it's just fantastic. Oh yeah, thank you so much for taking care of my son. Really appreciate it. Thank you. Yeah, thank you. Hoa lọt xuống đó, ở tay. Rồi. Đó, để mi ở nó được đó. Ok. Ok đó. I just wonder. Chị Vi. Dạ. Em hỏi là hôm nay chị đi chụp mà em bé theo chị thấy sao? Nói chung là trải nghiệm có 102, với lại mình thấy là ở đây anh chị ai cũng hỗ trợ nhiệt tình hết, nhất là Có babysitter. dạ đúng rồi. Nói chung là cũng cảm ơn anh chị với lại team hỗ trợ nhiệt tình, hài lòng với lại dịch vụ ở đây. Cảm ơn chị.